Hello chào các bạn. Hôm nay mình sẽ nói về chủ đề MU nhận tin vui trước trận chung kết gặp Crystal Palace. Tiền vệ Scott McTominay đã lên tiếng trấn an các cổ động viên sau khi dính chấn thương ở trận đấu với Burnley. Tin tốt cho Ten Hag là ngôi sao người Scotland không gặp rắc rối lớn vào cuối tuần này ở vòng 35 Premier League. MU đã trải qua một trận đấu khó khăn với Burnley để thay đổi cục diện. Ten Hag tung Scott McTominay vào sân thay Maino ở mùa giải này. McTominay đã không ít lần ghi những bàn thắng quan trọng sau khi vào sân từ băng ghế dự bị. Sau đó, Anthony đưa MU vươn lên dẫn trước. Tuy nhiên, chỉ ít phút sau, Jamie Anthony dỡ hòa cho Burnley từ chấm phạt đền. Trận đấu này trở nên tồi tệ hơn cho MU khi McTominay gặp vấn đề đầu gối ở phút bù giờ. Tiền vệ người Scotland cập khiễng rời sân với vẻ mặt khó chịu. Điều này làm dấy lên nghi ngại rằng anh sẽ phải nghỉ thi đấu dài hạn, và phía Scotland cũng ngại việc McTominay sẽ không thể tham dự vòng chung kết Euro 2024. Dẫu vậy, đích thân Scott McTominay đã xoa dịu sự lo lắng trong một bài đăng trên mạng xã hội khi cập nhật tình hình sức khỏe bản thân. Tôi bị trượt chân và ngã khuỵu xuống, đầu gối tương tự như ở trận gặp Chelsea. Lúc đó, tôi tức giận và buồn bã vì nghĩ chấn thương này nặng. Tuy nhiên thì không có gì là nghiêm trọng cả. Tôi hy vọng sẽ sớm có thể trở lại sân cỏ để giúp đỡ đội bóng nhiều nhất có thể. Những lời xác nhận của McTominay là thông tin tích cực với huấn luyện viên Ten Hag. Khi MU sắp vào trận đấu khó khăn với Crystal Palace, họ cần thắng đối thủ để giữ vị trí thứ 6 trên bảng xếp hạng Ngoại hạng Anh trước sự đeo bám quyết liệt từ Newcastle. Ngoài ra, MU cũng cần có sự chuẩn bị tốt nhất về nhân sự khi chuẩn bị bước vào trận đấu cực kỳ khó khăn với Man City ở chung kết FA Cup ngày 25 tháng 5. Ở mùa giải này, Scott McTominay đã ra sân 39 lần trên mọi đấu trường, ghi 10 bàn thắng và thực hiện 3 pha kiến tạo.